Đó là cái tiếng hú hét của mình trong tour Thái Lan 2 tuần trước. Và không chỉ có thế đâu, vì trong video này mình sẽ dẫn các bạn xem xiết cá heo, xiết người, lạc vào thế giới cổ tích và hú hét cùng nhiều chỗ mạo hiểm và nhiều thứ đặc biệt khác nữa. Nhưng chi phí mình bỏ ra cho chuyến đi này chỉ là 0.000 đồng. Tại sao mình có thể ư? Mình sẽ tiết lộ cái điều kỳ diệu này ở cuối video. Còn bây giờ là khoảng 1 giờ trưa và mình đang có mặt tại nhà ga sân bay Tân Sơn Nhất. Và tự nhiên nhiều người đi qua quá. Và đoàn mình sẽ bắt đầu bay từ Hồ Chí Minh đi Phuket, Thái Lan vào lúc 4 giờ chiều. Và mình không biết là đoàn mình sẽ có những cái trải nghiệm gì tiếp theo. Nhưng mà mình mong rằng nó sẽ có những cái trải nghiệm thật là thú vị tại Thái Lan lần thứ 2 trong đời mình. Giờ mình tắt máy quay, phi ra cột C và đâm vào cái làn trợ giúp đặc biệt. Đây là cái lần đầu tiên trong đời mình đi máy bay mà được trợ giúp đặc biệt đấy. Mình ký gửi xong rồi lấy hộ chiếu kèm vé máy bay. Việc tiếp theo là xuất cảnh thôi. Nay đông người nên là mình chờ hơi lâu một xíu. Xong xuôi là mình tự nhiên cảm thấy bụng đói. Thế là mình tình cờ thấy quán cà phê bán đồ ăn kia. Một suất ăn cả nước nữa là từ 11 đến 18 đô. Nhưng mà mình cảm thấy hơi đắt nên mình bỏ qua. Xong là mình té vào cái quán TT Bistro này. Tại vì các bạn nhân viên đứng chào dễ thương quá nên là mình mủi lòng. Đây là menu, các bạn cứ từ từ mà xem nhé. Còn mình thì gọi một cái phần fast food 13,5 đô, tương đương với khoảng là 357.000. Gồm 2 cái đùi gà rán, khoai tây chiên với cả một chai coca. Mọi thứ đều ngon. Xong là đang lang thang với cái bụng no thì mình thấy cô Anh đang đứng quay nói ấy. Xong rồi còn quay lại cười mình nữa. Và giới thiệu với các bạn, đây là anh Hiển. Lên máy bay thôi. Không hiểu sao lúc này mình cao hứng mình hát. Ê, nhìn cái khuôn mặt háo hức kia là các bạn biết ngay mình được ngồi ghế cửa sổ rồi đúng không? Một cái đằng trước này, thêm một cái ngay cạnh nữa, xong rồi cái ghế ngồi thì khá là rộng rãi và thoải mái. Mình ưng đấy. How much food do you have? I have 200,000. Can I get a photo with you? Okay, where you from? Israel. Xong là mình chụp ảnh với cu cậu. Mình vừa ngại mà cũng vừa thấy cu cậu dễ thương nữa. Mỗi tội là chả bấm đăng ký cho mình gì cả. Và các bạn đang xem video này phải nhớ bấm đăng ký cho mình một phát đấy nhá. Cảm ơn các bạn. Suất ăn của mình hôm nay thì kèm trong vé máy bay nên là có một hộp cơm gà sốt rau củ này. Tráng miệng với cái này thì nhìn cảm giác nó như kiểu chè, xong rồi có mứt dứa bên trên. Tận hưởng suất cơm ngon lành trên chuyến bay. Cơm xào trong đây có cả trứng luôn nhé. À đúng rồi, từ mùng 2 tháng 7 thì Vietnam Airlines sẽ chính thức có đường bay thẳng từ Hồ Chí Minh sang Phuket. Nên là các bạn từ Hồ Chí Minh cứ ngồi một phát là tới Phuket luôn nhé. Sau cỡ 2 tiếng ngồi máy bay thì anh em mình đã đến Phuket, Thái Lan. Còn đoàn mình ở đâu thì lúc này mình cũng chả biết nữa. Đóng thêm cái dấu, mình lấy hành lý và ôi đoàn mình đây rồi. Sau đấy thì chú hướng dẫn viên người Thái đón đoàn. Nhưng mà chú ấy toàn nói tiếng Anh mà chú ấy nói rất là nhanh nên là mình chả hiểu cái quần què gì. 18 giờ 15 thì xe tới, mình để hành lý phía sau và leo lên xe. Ơ anh ơi em không lọt. Walk fast in the middle, more easy. So let's say like a 700 person in this one. Đây cũng là lần đầu tiên đi tour mình được ngồi con xe limousine xịn sò như này. Nên là mình sẽ có một cái không gian nhìn khá là sang trọng với trần sao lấp lánh. Cái ghế mình ngồi nó êm, nó nảy, nó sướng. Mình thích cái xe này rồi đấy. 18 giờ 35 thì đoàn mình đã tới resort gần sân bay. Lần đầu hành lý của mình được có người mang giúp luôn. Thật là cảm giác. Thay vì check in khách sạn, anh em mình đi ngắm hoàng hôn. Bởi vì hoàng hôn ở đây rất là đẹp ở phía trước mặt. Nhưng mà lúc hai anh em mình ra tới biển thì mặt trời nó đã bị một cái đám mây khổng lồ kia gạm gần hết rồi. Nên là cái ánh sáng ở nó cũng khá là yếu ớt. Tận hưởng cái không khí biển cả này một chút rồi mình quay về resort nhận phòng với anh Hiển. Đường tới phòng thì hơi xa xôi một xíu và thiên nhiên hoang dã một tí. Chui vào thang máy, đi ra tầng 2 là cái view A thông luôn cái anh này. Không phải mình viết gì nhỉ? À, lại. Đi ra tầng 2 là cái view A tông luôn cái anh này. Là cái view rất là nhiều cây cối. Gõ 3 sáng nha. Quên. Có đứng ngoài 10 giây không anh? Không, thường là anh gõ, anh đợi 1 tiếng thôi. Ủa gì vậy? Anh đã đợi đâu? Em gõ hồi nãy rồi mà.
Em gõ này Thế à, em tưởng em mở cửa nó phải đợi. Không, người ta đi xuyên được em ơi. Em overthinking quá. Bây giờ là khoảng 7 giờ tối và lát nữa 7 giờ 25 hay 7 giờ 15 anh nhỉ? 7 giờ 15. Lát nữa là 7 giờ 15, nghĩa là mình còn khoảng 15 phút thì đoàn mình sẽ tập trung để ăn tối. Và bây giờ thì mình sẽ review nhanh cho bạn cái căn phòng mà anh em mình sẽ ở trong vòng... Ở mấy ngày anh nhỉ? 2 đêm. Ở 2 đêm. Đầu tiên thì mình sẽ chiếu cho bạn xem toàn cảnh cái căn phòng và mình đang đứng ở giữa hai cái giường. Cái này là của anh Hiển, còn cái này là của mình. Ngoài ra thì mình còn có cái giường hoặc là cái ghế to bự này, một cái bình siêu tốc và một cái điện thoại. Vừa nhấc lên chưa kịp nói gì là anh nhân viên giao hành lý của anh em mình tới luôn. Xịn đét. Ở đầu phòng thì vẫn là nước, cốc, trà và cà phê. Bên dưới là tủ lạnh, không có gì bên trong nhưng mà có một người đẹp trai 1m8 đang ở trong gương nè. Kéo cửa ra, trong bọc này mình có một cái máy sấy tóc, móc treo quần áo và két sắt. Trong đây là WC với cái gương này, bồn cầu rửa mặt, khăn, bồn tắm, bồn cầu. Từ mình bị loạn rồi. Và ngoài đây thì mình sẽ có một cái ban công to bự để ngắm nhìn thiên nhiên nữa. Ngoài đây thì có một bộ bàn ghế, một cái treo quần áo và thiên nhiên. Chuyển cảnh tới bữa tối thì cả đoàn nhà mình ăn tại nhà hàng của resort luôn. Và nguyên cái dãy bàn này là của đoàn mình ấy, mình kiểu không nghĩ là to như thế. Khúc này là mình chưa quen ai ở trong đoàn cả ngoài anh Hiển, nên là mình cảm thấy hơi e thẹn và ngại ngùng. Ngồi một tí thì anh nhân viên bưng đồ ăn lên, chú hướng dẫn viên trình bày về những cái món ăn bằng tiếng Anh nhưng mà mình chữ được chữ cái thôi. Bàn mình ngồi có thể được gọi là hội 4 anh em quay chụp. Quay trở lại món khai vị là gà nướng BBQ kèm sốt, ăn cùng sandwich với cốc nước chua. 4 anh em mình vô cái thì gà thì nướng mềm, mùi vị nó kiểu hướng Malaysia, Ấn Độ, masala nha. Nó cay nhẹ. Mình ăn xong là có chị bưng đĩa dùm luôn. Món chính tối nay là cá gì đó sốt, có cái con hến bên trong ăn cùng khoai tây nghiền với cả rau chân vịt. Đây là lần đầu tiên mình ăn cái rau này và mình thấy nó lạ lạ mà nó cũng ngon. Khoai tây nghiền thì cực kỳ mềm mịn và béo, thơm mùi sữa. Cái sốt với con hến này thì làm mình mê nhất này. Nó đậm đà, nó béo, nó thơm. Cắt cái miếng cá nữa ăn cùng là perfect. Nhưng mà cái miếng cá to quá, xong rồi mình ăn kiểu được nửa miếng là cơ thể mình nó đã muốn từ chối rồi đấy. Nhưng mà mình vẫn chén hết. Món khai vị cuối cùng là xôi xoài. Anh áo con thỏ tiếp tục tỏa sáng cả cái bàn. Xôi xoài thì người ta trình bày giống theo kiểu là sushi ấy. Cho vào miệng ăn thì cái cảm giác nhai nó có thêm cái phần dai dai của lớp vỏ, khá là thú vị. Ăn xong thì 4 anh em quay chụp nhà mình đi lang thang dọc đường, ngắm phố, ngắm hàng quán, rồi về nhà vấp chân vào nhà tắm rồi ngã xuống giường luôn. Good morning. Kiểu mình vừa muốn nói to mà mình vừa không muốn nói to ấy, bởi vì là anh Hiển anh vẫn còn đang ngủ bên trong và hiện tại là 8:30 sáng và đoàn mình sẽ hẹn nhau vào lúc 8:45 để bắt đầu đi xem show. Và đây là lần đầu tiên mình đi tour và mình được dậy lúc 8 giờ sáng các bạn. Thực sự là một cảm giác tuyệt vời. Mình đã có một giấc ngủ rất là ngon và không gặp một cái hiện tượng tâm linh gì, bởi vì bạn mình bảo là ở Phuket rất là nhiều ma Thái Lan. Mình không biết tại sao mình... Bữa sáng nay là buffet các bạn ơi. Trong đây thì mình thấy chủ yếu là toàn đồ kiểu Âu ấy. Mình sẽ đi quay một vài quầy cho các bạn xem. Mà ở đây có cái món cà chua với cả phô mai này, nhìn nó cứ kỳ cục làm sao ấy. Bữa nay thì mình lấy một ít cơm xào, một chút cà ri gà với cây xúc xích. Cuối cùng thì mình tráng miệng với bát hoa quả sữa chua. Nói chung là mình thích. Từ chỗ này ta phải cửa ba rồi. Cổng kềnh quá. Cổng kềnh quá. Lên xe rồi, đặt lưng xuống. Lên cái nhạc cái ha. Đang chiêu chiêu ngắm đường thì mình thấy có một con xe bán tải chở đầy người trên thùng. Nhìn trông lạ mắt vãi. 10 giờ thì đoàn mình tới chỗ xem show cá heo. Nhân viên phát nước cho đoàn và mình tranh thủ loanh quanh ngắm cái đài phun nước một chút.
Rồi là mình được phát vé xem show, bấm cho nó một cái lỗ rồi mình vào trong rạp. Đây là cái chỗ mình ngồi, dưới kia là nhân viên đang phát áo mưa cho những người ngồi ở hàng ghế đầu, bởi vì là sẽ có những cơn mưa mi nã mi tăng. Còn phía xa kia là những chú cá heo, và đây là lần đầu tiên mình nhìn thấy cá heo thực tế ở trong đời đấy các bạn. Tiết mục đầu tiên là của chú sư tử biển. Ông chú này thì làm nhiều những động tác thú vị lắm, kiểu như là nhảy lung ta lung tung này, hip hop xoay tròn này, đi bộ bằng hai tay, đi bộ xoay tròn. Pro Max Ultra hơn nữa là ông chú này vừa châm chuối vừa dùng đầu để lắc vòng, khiêu vũ với cá heo xong là đi bộ với cái đuôi, là nhìn trông buồn cười vậy. Cuối cùng thì huấn luyện viên đưa ông chú này đi giao lưu với cả khán giả. Xong ông chú này cứ thích quấn cái chị kia kìa, ông chú ấy cứ đòi sữa hôn ấy, nhìn trông dễ thương xỉu. Sau đấy là màn trình diễn cá heo, và mình cực kỳ thích cái show diễn này, nên mình sẽ mở nhạc để cho mọi người tận hưởng với mình nhé. Baby. Thôi xong, cá mới trả heo, nó té một phát là cái anh kia ướt từ đầu đến cuối luôn. Nhưng mà không sao anh ơi, mi ná mi tăng. Ngồi xem show này một lúc thì mình thực sự rất là mãn nhãn luôn. Kiểu là mình không hiểu sao cái heo có thể làm được những cái thứ mà nó tuyệt vời, mà nó đẳng cấp đến như vậy. Phần mình tâm đắc nhất đó chính là cái phần nó khiêu vũ với cả huấn luyện viên, xong rồi nó đưa người ta phi trên mặt nước ấy. Nhìn như kiểu là trong phim viễn tưởng Aquaman ấy. Rồi là lúc đấy mình cũng muốn được thử cái cảm giác đấy một lần trong đời. Mà không những thế, cá heo nó còn biết hát luôn nha. Ôi, đỉnh thực sự. Nhưng mà chưa hết đâu các bạn, bởi vì bây giờ các bạn sẽ được xem cá heo vẽ tranh luôn. Là từng đứa một thì sẽ cầm cây cọ lên tô cái bức tranh, rồi ông anh MC sẽ kêu tặng lại bức tranh đó cho khán giả may mắn. Thế là ai cũng giơ tay, mình cũng giơ tay. Nhưng mà đó chỉ là một cú lừa, bởi vì ông anh sẽ tổ chức đấu giá tranh. Khởi đầu với 100 baht thì bức tranh này dần dần đã được đưa lên mức giá 400, 500 rồi. Thấy ông anh sắp chốt được giá 600 baht, xong là mình cũng thích tranh nên là mình vô luôn. Seven. Hey, nine. 1,000 baht each. 1,000 baht too. And 1,000 Trên 1.000 baht là quá khả năng chi trả của mình rồi, nên là chúc mừng anh chị đã giành được bức tranh cá heo. Rồi xong là có con cá heo ở đâu luôn. Nó té ướt nguyên đoàn mình luôn. Và các bạn nhìn các anh mình kìa, ướt từ đầu đến đít. Mở nhạc cho các anh tận hưởng nốt buổi diễn nào. Uầy, thực sự là cái show này nó đã ghim thẳng vào trong cái con tim của mình rồi. Xong là kết thúc show, mọi người ai mà muốn chụp ảnh với cá heo thì sẽ bỏ ra 500 baht. Còn 4 anh em mình free. Cái cảm giác mà được sờ vào người cá heo ấy, nó kỳ cục lắm các bạn. Da nó cứ, các bạn cảm tưởng như kiểu là bong bóng ấy. Nó cứ nảy xít xong rồi là mình sờ vào mà cứ cảm giác kiểu sợ nó nổ tung ấy. 12:15 đoàn mình di chuyển tới nhà hàng để ăn trưa. Và cái chỗ này nhìn nó cứ sang ấy, mình không quen cho lắm nhỉ. Đây là phòng ăn trưa của đoàn, và trên bàn thì có món anh thỏ phát sáng. Đấy, anh ấy lúc nào cũng chói lóa như thế các bạn. Ghé tí sáng mình quay món đầu tiên là cuốn salad cá hồi cùng với nộm đu đủ ngược sáng. Còn đây là món chính của mình, steak thịt heo. Chấm ngoáy cái sốt này thì mình thấy vị nó như kiểu là tương cá, nhưng mà nó đậm đà và nó chua gắt hơn. Làm cái cuốn cá hồi rồi mình có thêm món mới, beef steak cùng pizza. Pizza thì ngon tuyệt vời, còn beef steak thì chín quá nên hơi dai.
Trở lại với món chính, steak thịt heo. Nhìn cái miếng thịt này đi, các bạn nghĩ nó chấm cùng với cái nước sốt này thì cái vị nó sẽ như thế nào? Ôi nói thật với các bạn là nó ngon đến siêu lòng mình luôn đấy. Đúng là thịt heo Thái Lan là số 1 trong lòng mình. Nó mềm tan, nó ôi mê quá trời mẹ ơi. Tráng miệng với cốc sinh tố mix thì mình thấy người ta thiết kế cái ống mút nó khá là kỳ lạ. Có cái đít này bị vát một phát này, mình chả hiểu nó để làm gì. Xong rồi sau khi một hồi thao tác theo bản năng thì mình bị bất ngờ ấy. Hóa ra là nó dùng để múc topping thay cho thìa. Ôi, ai đã nghĩ ra cái thiết kế ống mút vĩ đại này vậy. Non nê bữa trưa xong là đoàn mình di chuyển đi xem xiếc. Trên cái tờ quảng cáo này thì mình thấy có Ghost Rider xem máy lửa thú vị này. Ngoài này thì ba anh em đang quay chụp công tác nên là mình cũng tranh thủ ké tí. Đi vào trong cái rạp xiếc này thì các bạn hãy nhìn mình đi, mình còn thêm cả trợn mắt với cả há hốc mồm nữa cơ. Tiếp theo mình được nhân viên đưa lên cái hàng ghế phía trên. Và xong cái quả này mình bất ngờ nữa luôn, đó chính là mình được ngồi hàng VIP luôn. Ngồi đây là nhìn được chính diện cùng với toàn cảnh rạp xiếc luôn. Và đương nhiên là sẽ có thêm 3 anh em quay chụp nữa. Mình muốn cho các bạn hòa cùng với không khí đặc biệt này, cơ mà người ta toàn nhạc bản quyền không mà, nên là mình sẽ làm quả thuyết trình nhá. Tiết mục đầu tiên là các chị đẹp ra múa để mở màn cho các anh trai chạy trong một cái quay vòng tròn. Xong là các anh trai cứ chạy xoay vòng tròn quanh cái trục thôi. Khá là hoa mắt, chóng mặt và tiền đình với một đứa như mình. Chạy xong là đến cái quả nhảy dây trên không, thề luôn nhìn sợ vãi. Nhưng mà chưa là gì so với quả anh trai này móc ra cái túi đen xong rồi chùm đầu. Rồi là bắt đầu di chuyển. Ê, nhìn nó điên, nó dã man và nó đau tim thực sự. Màn tiếp theo là anh trai áo đỏ mời người xem lên để đóng lại một cái cảnh trong phim, hình như là cướp ngân hàng. Xong ông áo đen phi xe tới bắn ông trộm dãy đành đạch. Xong rồi ông đạo diễn rút chuối ra bắn luôn ông áo đen. Đấy là cái biểu cảm của mình khi thấy mấy ông anh trình diễn đi trên dây từ khoảng cách rất là cao. Rồi là chị gái xoạc trên dây, ông anh gầy leo lên người ông anh to thay vì tự đi. Và đây là đỉnh cao nhất. Mình không biết nói gì về quả này nữa, quả này điên quá. Khoan, trước khi vào cái phần trình diễn nóng bỏng nhất cái show này thì rạp xiếc sẽ nhả bóng cho khán giả chơi đùa. Cơ mà ngồi đợi mãi không đến lượt 4 anh em mình, mặc dù viết cái kiểu đấy không được chơi gì cả. Xong là mình phải hú hét để được người ta đáp lên. Chơi vui một hồi thế là đủ rồi các bạn. Chúng mình cùng vào với show chính thức nào. Lên nhà! Đấy, xong là cái ông anh giai bí ẩn kia cứ đứng ở trên lồng xong bắn súng phun lửa để kết thúc cái show diễn xiếc này. Ui, thực sự cái cảm xúc lúc đấy của mình nó cứ phải gọi là thăng hoa luôn. Cái tiếng nhạc sôi động, tiếng động cơ xe máy cộng với cả cái ngọn lửa phun trào từ cái khẩu súng nó tạo lên một cái không khí ôi mẹ ơi. Cuối cùng thì cả đoàn mình chụp ảnh kỷ niệm tại sân khấu rồi di chuyển tới trung tâm thương mại. Tại đây thì mọi người sẽ được vui chơi tự do. 4 anh em quay chụp mình thì nhờ chú hướng dẫn viên dẫn tới khu ẩm thực. Chưa biết ăn gì tại đây cả nên anh em mình cứ vòng vòng. Rồi cuối cùng là anh em mình quyết định khởi đầu với cốc Thái Ti thêm 15 bạt topping xương sáo. Mình thấy người ta có rắc thêm một thìa đường nâu ở bên trên nữa. Lần đầu uống Thái Ti thì mình thấy cái vị của nó cũng thơm cơ mà nó bị ngọt quá. Còn đây là hậu trường của 4 anh em quay chụp. Cứ mỗi người một cốc một máy thế thôi. Qua quán cô này, mỗi anh em mình làm thêm một xiên lợn nướng nữa. Và mình không cảm nhận được gì hết ngoài vị ngọt cả. Trước khi lên xe thì mình đá thêm vài miếng cóc của anh Bảo. Ngon phết. Tài xế đâu rồi? Đây, tài xế đây. Để em lên em lại nhá. Lên đi. Anh lên đi tiệm lại nha. Bên kia để em lên. Tài xế là đột cửa. Không ổn đâu. Không ổn rồi.
Và hiện tại thì mình đang ở Carnival Magic, nhưng anh em quay chụp của mình che hết mất tiêu rồi. Đầu tiên thì mình sẽ nhận vé và mình rất muốn tiết lộ cho các bạn những cái điều kỳ diệu sắp tới. Cơ mà quay về với thực tại thì đoàn mình được đi lối đi riêng. Đút vé vô cái khay này và nó đòi chụp ảnh selfie mình chứ. Tiến vô trong là một bầu trời sao trên đầu mình. Nguyên một cái hàng treo kỷ lục Guinness dọc bờ tường luôn. Trên màn hình này là mặt của những cái người được chụp ban nãy đấy. Và đố các bạn nhìn xem mặt của mình ở đâu, chứ mình nhìn muốn lồi con mắt mà mình vẫn không thấy được mình ở đâu cả. Khu vực trong đây thì người ta làm nó theo cái kiểu cái gì cũng khổng lồ, màu mè, sặc sỡ, đáng yêu, mê mê phết. Sau lưng mình là cái máy làm bắp rang bơ khổng lồ này. Tòa nhà này thì có 2 con voi với 2 cái mắt lảo đảo. Đi vào trong đây kiểu mình bị lạc vào cái thế giới mộng mơ, trở về cái hồi lông nhông ngoài đường, mơ hưởng về một cái thế giới cổ tích ấy. Lông nhông thế đủ rồi, mình đi vào tòa nhà này để ăn buffet tối. Và tin mình đi, cái không gian trong cái nhà ăn này mình sắp sửa cho các bạn vào xem, nó cứ phải gọi là há hốc mồm luôn. Đây là toàn cảnh từ trên cao nhìn xuống này, màu sắc trong đây nó cứ phải rực rỡ đến cái độ mà kiểu nếu mà mình bị mù màu thì cái mắt của mình nó thành loạn màu luôn. Quầy đồ ăn thì cứ bày dọc nguyên từ cái chỗ này cho tới tít cái chỗ kia. Đồ ăn thì mình nghĩ có lẽ là quay đến sáng mai thì mới nói hết được, nên là mình cứ ăn gì quay nấy cho các bạn nha. Một chút cơm vàng, thêm một tí bò nâu cùng chút heo xào, tô một tí heo mù tạt cho sặc sỡ với miếng cá chiên, quả rau chân vịt phô mai này nhìn ớn quá thôi là mình kết thúc với một bát súp gà táo đỏ. Hút cái bát súp này là mình nhớ lại ngay cái nồi gà hầm của mẹ mình ở nhà. Đang ăn thì chị nhân viên bê ra một cái bát mì mà mọi người đều ngỡ ngàng với cái kích thước của nó. Chị Linh dùng cây đũa khổng lồ gắp cho mình một đũa. Nhìn hơi khó khăn một tí nhưng mà mình trông chị làm rất là chuyên nghiệp. Xong là gắp full hết topping cho mình. Nhưng mà cái vị ăn thì mình không muốn nói ở đây đâu. Gọi là mình đi khám phá WC bởi vì mấy ông anh quay chụp bảo nó kinh khủng, nó miên man lắm. Nên là mình cũng tò mò. Và rồi thì quả thật là mình phải cho quả nhạc thiên đường ở đây. Có đi đái thôi mà mình cứ như kiểu là lạc bước vào nhà thần rớt cùng các tiên nữ xinh đẹp ấy. Ra ngoài thì mình tráng miệng với mấy cái bánh ngọt cùng cốc đá bào. Chắc là thấy mình quay phim nên là cô này hích tay cô kia để cô kia vẫy chào ấy. Nhìn dễ thương quá. Nhưng mà mình hận cái bánh màu đen này. Các bạn nhìn cái răng mình đi. Nhìn thêm một lần nữa vào cái răng mình đi. Và nhìn thêm một lần nữa là 19h15 cái show diễu hành bắt đầu. Và từ đây có lẽ là một trong những cái khoảnh khắc đẹp nhất đời mình. Bây giờ khi đang ngồi edit mấy cái đoạn video này thì cảm xúc của mình nó vẫn cứ rào rạt như thế thôi. Nhưng mà buổi tối hôm đấy thì mình vẫn còn rất là nhiều những điều thú vị muốn dắt các bạn đi xem nữa. Đầu tiên là cái khu vực toilet. Cái chỗ này thì nó đích thực là cái WC nhưng thực chất nó lại rất là khu vui chơi. Thiết kế cái kiểu nhà vệ sinh nó bồn cầu mà các bạn nhìn xem này. Bên đây có cả WC phi thuyền vũ trụ luôn. Còn đây là cái bồn đi đái, mỗi anh một màu. Đấy, anh đi vô đây đi. Không rồi như nào? Sếp đi vệ sinh ngồi xuống. Sao? Không phải. Ấn vô cái nút màu xanh á, ấn vô cái nút màu xanh. Sau đó sẽ cho anh một cái món quà. Cái món quà ở dưới, cái món quà ở dưới. Nè. Đúng rồi, từ từ. Đấy. Rồi, anh bóp này nó sẽ ra một cái món quà gì đó. Đâu? Ơi. Wow. Giấy thôi. Đi vệ sinh được giấy. Yes. Nghịch nhà vệ sinh xong xuôi thì anh em mình qua chỗ bỏng ngô khổng lồ, xong mà được tặng cái hộp bỏng ngô cũng khổng lồ luôn. Các bạn nhìn cái quy mô của cái hộp bỏng ngô này, nguyên cái hộp full bỏng ngô luôn đấy. Nhưng mà người ta làm hơi mặn. Chụp hình với cái bạn bắp rang bơ này rồi thì anh em mình đi chơi tung đớp. Và thế quái là thì mình đớp xịt hết. Xong là mình với anh Thỏa solo bóng rổ, mình thua. Tung bóng vào hộp với moi thì mình thắng và được một cái con gấu bông. Tiếp theo là mình quăng vòng đáp bóng. Phải nói là người chơi Nguyễn Sơn Tùng. Rồi người chơi này bị lại.
Sau tiếng gào thét thảm thiết ấy thì mình chơi phi tiêu thì phi ngược lại đồng đội. Đáp 5 cái vòng kia thì trúng mỗi một cái cuối. 8:30 thì cả đoàn mình đi xem show trình diễn với những cái con mô hình nó cứ phải gọi là to khủng khiếp luôn. 9:30 thì đi tham quan cung điện ánh sáng. Nhìn mọi thứ rất là wow, rất là bắt mắt, nhưng mà cái mắt của mình nó cũng hoa lắm rồi. Xong là cả đoàn được ngồi xe điện tới khu vườn ánh sáng này. Thấy mấy cái bông hồng hay hay nên là mình cũng chui đầu vào, mà ngàn vạn tia sáng chiếu nát đôi mắt em. Và 4 anh em mình kết thúc ngày hôm nay với cái trò chill chill này. Good morning. Và ngày hôm nay thì đoàn mình sẽ check out khỏi cái resort này và tới với một cái resort khách sạn khác. Và hôm nay thì chúng mình sẽ chơi được chơi là mình mới ngủ dậy, não mình chưa loát được cái gì cả. Nhưng mà hôm qua thì mình có nhận được một cái món quà từ cái khu tổ chức ánh sáng xong rồi các thứ ấy. Thì đầu tiên là mình sẽ có một cái tập màu hồng như thế này. Cơ bản là mình có những cái giấy tờ kiểu như này. Ok, bây giờ thì mình sẽ đóng nó vào và sáng nay thì vào nhà hàng mình ngó thấy bên này là khu vực bếp mở nên thử luôn. Bắt đầu bằng một tí cơm với rau, thêm cái sandwich nướng để ăn cái món trứng bác yêu thích của mình tại đây. Cuối cùng thì là thêm cả trứng lòng đào cho chắc dạ và đánh chén thôi. ngon quá. Sau khoảng 40 phút di chuyển thì đoàn mình đã tới điểm vui chơi mạo hiểm đầu tiên. Tại đây thì đoàn mình được mời nước uống, chụp ảnh check-in. Xong rồi là mình đội khăn để cho đỡ thối đầu, bởi vì là tiếp theo mình sẽ đội mũ. Vì mình không biết đội nên là nhờ chú hướng dẫn viên xử lý dùm luôn. Các bạn xem, chú buộc rất là nhiệt tình cho cái đầu của mình. Rồi trong lúc đấy là chị nhân viên đưa cho mình mấy cái vòng đeo tay chơi game. Anh em mình trông gang gang ha. Rap Việt. Yeah, rap name của anh là gì? Rap name của anh là Tung Sahu. Rồi Tung Sahu đi mặc đồ bảo hộ để chuẩn bị chơi với cái trò mạo hiểm. Con cầu trời khấn Phật cho con chơi trò mạo hiểm được an toàn. Tiếp theo cả đoàn mình sẽ được nghe phổ biến cách chơi sao cho nó an toàn. Leo bộ dốc một đoạn tới cái cây gắn một cái cầu thang xoáy tít vòng vòng lên chia kìa các bạn. Mình cứ chill đi bộ lên đỉnh, mặc kệ mấy cái bậc thang nó cứ rung lắc đung đưa thôi. Đi được tầm 5 phút thì mình đã lên tới đỉnh và cho các bạn nhìn xuống xem cái độ cao nó như nào, chứ mình cũng không dám nhìn đâu. Bây giờ mọi người trong đoàn đã đi hết và mình là thành viên cuối cùng. Mình có sợ anh không? Không. Mình có tự tin hay không? 20 giây cuộc đời vừa rồi của mình thật sự là xứng đáng. Tới bên này thì có một cái anh ấy bò vô ra, xong rồi móc cái dây và dây kéo của mình rồi là bò ngược lại để cho mình vào. Vui điên. Rồi chưa vô được. Ơi à. Cái bên này là mình sẽ ở đây và trượt thẳng xuống chứ không phải là trượt ngang như cái zip line kia nữa. Ồ, cái này trông phê ha. Và tụi mình sẽ phải trượt zip line lên xuống và trượt này khoảng tầm 4 lần nữa. Nên là mình sẽ cho cái quả nhạc Adventure thám hiểm vào đây để cho các bạn phiêu lưu cùng với mình. Đây này, cái anh ở sau anh cái zoom này. Cái anh này này, cái zoom này. Mạnh lên anh ơi, mạnh lên. Đó, đại à. Rồi sao rồi? Mời nó biết đây đó. No reaction à?
Chạm đất cái là cả đoàn mình lên xe đi tới cái chỗ ban đầu. Trong đoàn thì có một anh bị xước tay, xong rồi là nhân viên bê cả cái hộp sơ cứu ra giúp anh ấy luôn. Mình đang chơi trò roller. Sau tiếng hét sung sướng ấy là lần đầu tiên một cái nỗi sợ nó chui lên trong người mình. Thật ra cái khúc này mình vẫn chưa sợ đâu. Cái kiểu nó trip luôn á. Kiểu thật ra trip trên không ai. Bây giờ mới bắt đầu này. Thề với các bạn chứ nó văng mạnh, nó văng điên dã man luôn. Nó văng cái kiểu mà mình cảm tưởng là tí mình đâm vào cây nhưng suýt thì văng xuống đất. Hai cái tay mình kiệt sức nhưng mà vẫn phải cố nghiến răng bám chặt vào cái dây nắm. Chơi xong cái là đoàn mình vào nhà ăn để ăn bữa trưa. Đây là các cái món ở trên bàn. Còn đây là cái áo khu mạo hiểm tặng cho đoàn mình. Cất tạm nó đi cái. Bây giờ mình sẽ ăn bữa trưa và mình đói. Tới giờ cái vlog đó chưa? Ôi Chơi mấy cái trò đó mất năng lượng á. dopamine của em hết rồi, cạn rồi. Ăn trưa xong là mấy chị em mình tới quán cà phê view biển thư giãn. Ê mà các bạn xem này, cái quán nó ngay cạnh cái vách biển luôn ấy. Mọi người đứng check in ở cái góc này thì khá là nhiều. Đi xuống dưới đây là nhìn ngay biển luôn. Anh Hiển cho mình cắn thử một miếng cùi dừa rồi mọi người ngắm biển. Đẹp thì đẹp đấy, nhưng mà 2:30 chiều mà ngồi ngoài đây thì 16 giờ thì chúng mình đã tới khách sạn để check in. Nhìn sang phết. Trong đây thì người ta có cả một cái ATM 7-Eleven luôn này. Ồ, xong rồi chị nhân viên 711 thấy mình đẹp trai xong rồi kêu mình cầm chai nước chụp ảnh với chị. Chụp xong là chị tặng mình 2 lon sữa chua. Chỉ là đẹp trai thôi mà chị có cần nhất thiết phải chụp hình xong rồi tặng sữa cho em không chị? Em ngại quá à. Mình vừa tu được một hớp thì nhân viên khách sạn bưng nước cam chào mừng ra mời mọi người. Mình lấy luôn một ly, thấy có cái đàn piano sang sang nên là mình đứng đấy làm tí làm vẻ quý tộc, nhấp ly nước sang trọng. Xong rồi mọi người cứ nhìn mình là mình ngại quá, cười tí sặc. Wow. Dễ thương quá. Thế ở đây người ta làm con voi xong rồi có cả hoa ở trên giường luôn này. Đố các bạn biết đằng sau cánh cửa này là gì? Ở đằng sau cánh cửa là gì? Là một cánh cửa khác. Đúng rồi. Và cánh cửa này không mở được. Mình bắt tay chào mừng với cả chú voi nhưng mà hình như hơi lồng nhiệt quá, bay cái đầu luôn. Mình nghĩ là phải lắp lại cho nó. Đại tệ. Nó không cứng được nữa anh. Chứ em làm sao mà nó hết cứng rồi. Room tour. Vào đây thì mình đang đứng giữa hai cái giường. Một con voi vẫn còn cứng, người ta làm bên trên. Mình có hiểu ra mình nghĩ từ đấy. Còn con voi của mình thì đã tan nát rồi. Người ta cũng cho hoa nữa. Nhưng mình nghĩ cái này các bạn biết rồi. Giường cũng êm nữa. Mình không biết là mình có lên làm nội dung mạng xã hội không nữa. Nhiều lúc mình cũng nghĩ hay là tung sa hu đi, chứ mình đã đẹp trai rồi lại còn được cái vô tri nữa. Trong nhà tắm này thì có mình, cái cây, cái khăn, cái que gì đó chắc phết. Bên đây là bồn cầu, vừa ngồi vừa nói chuyện với crush được luôn. Ra đến bên ngoài thì mình có cái bàn làm việc rất là rộng này, một cái đèn ngủ, một cái tivi, thêm cái chậu cây, có một cái gương hiển thị độ đẹp trai của mình nữa. Alo. Yeah, everything is okay. Ở đầu phòng thì mình vẫn có các cái thứ cơ bản này, tủ lạnh cũng vẫn vậy luôn, không có gì cả. Bên đây thì có két sắt, chặt vết. 2 cái dép trong phòng, 2 bộ đồ tắm. Mình thấy hứng nên là mình lấy một bộ ra cửa sổ đứng khiêu vũ một lúc. Nhạc lên. Đột nhiên mình nhìn ra ngoài. Ôi, chiếc view này xít xoa quá nàng ơi. Wow.
Wow, thật là chói chang. That's why đẹp I đẹp. can't open my eyes. I'm just kidding. Lúc này mình cần một tí nhạc nhẹ nhàng để mình chia sẻ cho các bạn về nơi này. Khu vực xung quanh mình gọi là phố cổ Phuket, được xây dựng vào cuối thế kỷ 19 với cái phong cách nhiều sắc màu pha trộn giữa những cái nét kiến trúc của người Hoa lẫn người Bồ Đào Nha. Tòa nhà này thì là biểu tượng bởi vì mình thấy mọi người chụp ảnh ở đây là đông nhất. Trên tường thì có những cái bức tranh đường phố siêu to khổng lồ này. Đang đi thì mình thấy có ông anh bán kem trêu đùa nên là mình cũng muốn. Lần trước là mình đã quay một cái lẻ ở Đà Lạt nhưng mà kiểu bị mất file, thế nên là bây giờ mình sẽ tự trêu đùa lại bản thân mình tại Thái Lan một lần nữa. Okay, cool. Nah, nothing. Nothing. Yeah. Here. Yeah. Yeah. Oops. Oh, Oops. oh. Up. Okay. Mình đã nhanh hơn anh ấy. Look at this. Oops. Yeah. Thế em đưa tiền á là em chọc em lại. Yeah. Lú rồi, hoa mắt rồi. Yeah. Sure. Is it done? Not terrible. Not done yet. Could I eat this? You can eat maybe later. Not now. Okay, give that. Okay. Yeah. Oh. Yeah. That's all, please. Seriously? No. Oh, no. This one, okay? Thank you. Chứ em trả tiền á, em cho ông lại. Yeah. Okay, thank you. Okay, let's go. Thank you. Okay, there you go. Thank Final. you. Cảm ơn Kham. Em cho ông lại đi. Đúng là kiểu trải qua bao nhiêu sự khó khăn thì mình mới thấy cái cây kem của mình ăn nó với giá trị và nó ngon hơn rất là nhiều. Rất là đạo lý. Nhưng mà thực sự là nó ngon thật, kiểu nó dẻo dẻo á. Đi thêm vài dãy phố thì đây là cái trường dạy tiếng Hoa ngày xưa này, xong rồi bây giờ người ta cho nó thành viện bảo tàng rồi. Đi tiếp vào cái con ngõ này thì họ sẽ dẫn mình tới một cái khu chợ trời. Nó như kiểu là chợ truyền thống Việt Nam ấy. Đối diện đấy thì là cái chỗ người ta bày bán đồ ăn. Mấy chị em mình thì mua sầu riêng của cô này, hình như là 350 baht hay sao ấy. Bên Thái thì người ta sẽ ăn kiểu sầu riêng nó cứ phải ương thôi, chứ nó không chín mềm như ở Việt Nam mình. Mà vì nó chưa chín hẳn nên là nhìn cô ấy bổ sầu riêng cũng vất vả hơn rất là nhiều. Mình thì đây là lần đầu tiên ăn sầu riêng kiểu này. Tại vì là chuyến trước đi Thái mình không có tiền, nhưng mà nay mình được ăn free, nó cứ phải gọi là ngon luôn. Mút ngón tay rồi mình làm thêm miếng nữa. Tính ra là ăn kiểu này ngon phết. Kiểu thịt nó chắc, nó không bị mùi mà nó cũng không bị quá ngọt. Mà đặc biệt là mình lại còn ăn được nhiều nữa chứ. Đá thêm vài quả chôm chôm rồi. Ê, người ta treo cái quả gì nó dài dài lủng lẳng ở kia hay chưa này. Nhảy sang điểm ăn tối thì tại đây mình sẽ được thấy mấy con khỉ đít đỏ. Khỉ này, khỉ này, khỉ kia. Giỏi rồi, Khỉ này. đang giỏi rồi. Khỉ nè, khỉ nè. Ồ, mông của con khỉ này nó hay chưa nè. Ồ, cái mông của nó kiểu cái lông nó không kín hết cái đít á. Đấy, xong nó ngồi rồi. Rồi là chúng mình đi ra cái chỗ đặc biệt ở ngoài đây. Các bạn thấy gì chưa? Đây là toàn cảnh Phuket từ trên cao này. Cho mình xin 5.000 nhạc chill đi ạ. Bữa tối nay thì đoàn mình ăn tại cái chỗ ngắm cảnh này luôn. Thực đơn của bữa này thì cũng đa dạng. Mình xin tí cơm của bạn xinh gái và món mình yêu thích nhất trong buổi tối ngày hôm nay đó là cá sốt và thịt kho trứng cút. Hai món cuối thì kiểu như là khoe quẹt với bún mắm ấy. Nhưng mà bên trong người ta sẽ cho một cái loại mắm gì đấy mà mình ăn không có quen, nó cứ nồng nồng kiểu gì ấy. Cảm ơn người đã thức cùng tôi. Cảm ơn người đánh răng cùng tôi. Cảm ơn bạn đã ở lại xem video này, xem mình đánh răng buổi sáng ngày hôm nay. Và ngày hôm nay thì mình sẽ lên tầng 19 để ăn buffet sáng, ngắm cái view thành phố từ trên cao, và xong là mình ngủ tiếp ở trên xe, mơ thấy mặt trời dịu dàng khoe sắc trên những mái nhà.
9 giờ 10 thì đoàn mình tới chỗ massage thư giãn Thái. Tại đây thì mình thay dép, uống trà, vào phòng. Chị ấy bôi cho mình một cái dầu nhớt nhớt lên chân và xoa bóp. Còn mình thư giãn. Xong chân là mình leo lên cầu thang. My friend no massage. My friend no massage. Massage? No, my friend no massage. No. Ok. Mình chẳng hiểu cô ấy ok cái gì cả sau một hồi bất đồng ngôn ngữ. Tất cả mọi người trong đoàn mình thì đi massage hết rồi. Còn mỗi mình bơ vơ cuối cùng nên là mình chẳng biết gọi ai để mà phiên dịch nữa. Cỡ 2 phút sau thì cô này nói chuyện gì đó với một cô khác. Xong là mình cũng ngu ngớ ngẩn thôi. Được một lúc thì cô khác dẫn mình vào trong một cái căn phòng kín. Trong đây thì có cái bồn vệ sinh rửa mặt này. Trên giường là quần áo để thay. Mình thay quần áo xong là thấy cái quần này nó kỳ quá à. Kiểu cái eo nó rất là rộng luôn. Mình nghĩ phải dành cho người 200kg. Giữ chặt nó kiểu tụt xong là... Bây giờ là 11:30 và mình đã massage từ lúc 9:30 đến 11:30 là 3 tiếng. Và thực sự thì mình cảm giác rất là đau thốn và phê nữa. Và lần đầu tiên là mình được massage dầu nóng lần đầu tiên trong đời và cảm giác là rất là sung sướng. Và bây giờ thì mình sẽ thay quần áo để xuống dưới nhá. Mình buồn ngủ quá. Những cái mắt của mình nào. 11 giờ 35 mình húc cái cây yêu thương này một phát rồi băng qua đường tới nhà hàng ăn trưa có mấy cái Michelin treo ở trước cửa này. Đây là dãy bàn của cả đoàn mình. Nhìn nó dài mới không gian nó cứ sang nó cứ hoàng gia sao ấy nhỉ. Đầu tiên thì anh em mình sẽ gọi nước. Cho em cái gì nó sặc sỡ nhất ở đây, Crazy in Love đi. Cái này có bào đâu, cái này đi. Cái này đi. Nhưng mà cái cho em cái sặc sỡ nhất đây không có chỉ với cái ly màu trắng. Cái này ngon nè, cái này berry nè, bikini nè. Berry bikini đi. Berry bikini đi. Blue summer. Bikini đi. Cho em bikini đi. Ok, một bikini nhá. Bikini skibidi. Trong lúc đợi nước thì chú hướng dẫn viên dễ thương múc cơm cho tụi mình. Bên dưới đây là các cái món ăn hôm nay này. Cá sốt này, tôm nấu cốt dừa, cà ri gà, bánh bột mì và thịt lợn xào. Mình khá là thích đồ ăn ở đây, ngon hơn chỗ tối qua. Và cái món tôm sốt này, đậm đà, ngon lắm. Đây là cốc bikini skibidi của mình. Nó kiểu sinh tố dâu Việt quất ấy. Uống đâu cũng. Rồi cuối cùng thì các bạn nhân viên bê ra một cái món bánh kỳ lạ để tráng miệng. Mở ra thì bên trong nó trắng tinh khôi. Rồi có một cái nhân đỏ đỏ hồng hồng ở giữa. Xoay các bạn mình một tay quay xong rồi một tay múc nên nó hơi bị lủng củng. Cho vào miệng ăn một cái cảm giác nó mềm như thạch. Bên trong mình nó nhân là dừa bào nhỏ này, thơm. Vị thì ngọt ngọt mặn mặn. Bây giờ là khoảng 4 giờ chiều và hiện tại anh em mình đang nghỉ ngơi trong một cái quán cà phê. Và mình thực sự rất thích cái không gian đây. Nó kiểu nhẹ nhàng, nó baby mà nó hoa lá cành nữa. Và mình sẽ review cho các bạn một vòng xung quanh đây. Ở trên bàn mình có cái chú gấu bông dễ thương to bự này. Mà cái bàn này người ta decor cũng có một cái tấm kính bên trên. Bên dưới là cát, vỏ ốc, vỏ sò. Bước ra bên ngoài thì mình thấy có cái ghế cùng chàng trai 1m8 đang gửi hình trái tim to đùng này tới các bạn. Dưới đây là cái nền nhưng mà được cải tạo thành cái ô lưới này, nguy hiểm mà thú vị. Và ở đây thì mình giới thiệu lần giới thiệu trực tiếp duy nhất và trong chuyến đi này. Thì ở đây là mình có 3 anh em, 2 anh lớn và một em nhỏ. Thì đầu tiên mình sẽ chuyển mic tới anh lớn nhất ở đây. Mình là Thỏi Đi Ăn, năm nay mình 18 tuổi. Đây là tiếng của mình nha mọi người. Nhớ là mọi người, mình là Hà Hiển và rất vui được đồng hành cùng Tùng Nguyễn và các anh em ở đây. Đây là tiếng kêu của mình. Hiển. Và cuối cùng là người em út nhỏ nhất trong đoàn của mình. Xin chào mọi người, mình là Blog của Moi và tiếng kêu của tụi mình, tiếng kêu của mình. Tiếng kêu của mình là moi. Và lý do mà tụi mình không bình thường được cái này là do đi chung với Tùng Nguyễn. Mình bình thường mà. Mình rất là bình thường. Đúng anh rất là bình thường. Người anh em này không bình thường một chút nào. Tiếng kêu của người bình thường. Tiếng kêu của em hả? Tung sa hu rồi. Giòn giã thế đủ rồi. Tối nay mình sẽ dẫn các bạn trải nghiệm truyền thống Thái Lan. Mới mở cửa xe cái là cái không khí này đã làm mình phấn khích, kích thích rồi. Xong là đoàn mình đi thì các bạn ấy cũng nhảy múa hát hò dẫn đường theo luôn. Ôi cái cảm giác này nó sung sướng, nó đặc biệt lắm. Trong đây thì anh em mình chơi cái trò đáp bóng thả người này, ăn khao mao. Món này đơn giản gồm cơm rang giòn đặt ở phía bên dưới và dừa bào nhỏ thì người ta đặt lên bên trên. Ơi anh nghe nè. Ngon ha, giòn giòn, thơm, ngọt. Rồi là anh em mình lên thuyền đi một vòng quanh cái khu này cho cảm giác sông nước. Ê, có cái bạn đứng trong cửa sổ vẫy tay ra chào anh em mình kìa. Cute thế. Lên bờ cái là mình đi vào ngôi nhà đầu tiên của công chúa và hoàng tử phía Bắc.
Không gian trong đây thì nó cũng cơ bản gồm những cái vật dụng như kiểu là các bạn nhìn từ hồi ngày xưa thôi. Qua đầu nhà thì mình nhờ cái cô này buộc cho cái sợi chỉ trắng lên tay để cầu may. Rồi bạn xinh gái dẫn mình tới cái địa điểm tiếp theo. Uầy, nhìn cái khu này nó đẹp ấy. Mình ăn khai pan tại đây. Đây là một cái món ăn truyền thống của miền Bắc Thái Lan. Cơ bản là trứng nướng trên cái cốc mà làm bằng lá chuối. Xong là mình chơi giã gạo. Thấy cái anh này gõ hay hay nên là mình cũng muốn thử. Cảm ơn các. Chơi tí là hơi đói nên là mình qua chỗ cô này thử cái món bánh Khan Nom Khót. Mình không biết là mình đọc đúng không nữa. Ngậm quá, ngậm quá. Ui, cái bánh rồi nó trong mồm mình nó nóng bỏng lưỡi luôn đấy các bạn. Mà mình không dám nhè ra, vì nhè ra thì quê. Xong rồi cố nhai, cố thổi cho nó bớt nóng đi rồi mình tọc ngay nó vào cổ họng. Ui, bánh thì bên ngoài là bột, bên trong thì là cốt dừa với cả ngô, thơm lắm. Nghe chị xinh gái này đàn một chút trước khi ăn tối nha các bạn. Bữa tối nay thì cũng là tiệc buffet trong cái nhà hàng to này. Phòng của đoàn mình thì ở trong đây và quả này đặc biệt này các bạn. Có hẳn nguyên một cái đội hình bưng cái món ăn trong cái thau hoa lá cành to đùng kia. Đi một vòng quanh phòng. Và đây là món gì? Mình không biết. Nhưng mà nó có dứa ở bên dưới và cái cục tròn tròn đen đen ở bên trên. Mình chưa biết ngon hay không nhưng mà cái cơ bản là cái hình thức phông bạt này là 10/10 rồi đấy. Rồi sau đấy thì mình ra quầy buffet để lấy đồ ăn. Đĩa đầu tiên thì cơ bản nó thế này. À mà cái món biểu diễn đấy ăn nó cũng. Thôi thì mình đi lấy đĩa thứ hai. Có nộm đu đủ và pad thái kèm thêm cái phồng tôm rắc tí phô mai. Ăn cuốn phết. Đĩa này thì mình chưa biết là đĩa cuối chưa. Cơ mà mình lấy cái hộp xôi dừa mini. Dưới tí cốt dừa, gắp cái bánh rực rỡ. Thêm cái bánh samosa vì mình thấy nó lạ. Ngon á. Và đây là anh Thỏ XX đang múa may một cái điệu gì đó. Quê. 5 chị em siêu nhân nhà mình vừa ăn vừa trò chuyện. Và đây thực sự là cái đĩa cuối cùng của mình rồi mọi người. Ăn xong rồi là chúng mình đi thưởng thức văn nghệ cho xuôi cơm ha. Sau đấy đoàn mình sẽ đi xem show lịch sử văn hóa Thái trong một cái rạp biểu diễn. Xem cũng hay mà mỗi tội là ngôn ngữ của họ không có tiếng Việt. Và mình nghĩ ngày tươi đẹp hôm nay kết thúc ở đây được rồi. Hẹn gặp các bạn vào. Bây giờ là khoảng 8:15 sáng và lát nữa thì 8:30 thì đoàn mình sẽ bắt đầu check out và đi tới cái đảo gần nhất ở cái khu vực Phuket này và chơi bời, lặn biển, ăn uống tại ngoài đấy. Xong rồi sau đấy là sẽ đi thủy cung aquarium. Chúng mình bắt đầu check out và đi thôi. Sau cỡ 15 phút di chuyển, mình đi lấy một quả chuối để ăn tráng miệng. 5 chị em siêu nhân ngồi chém gió. Mình không nhớ cái nội dung nó là gì nữa nhưng mà nó kiểu ba em chạy em ăn. Chị chạy bằng 2 chân, chạy bằng 4 chân. Hay á. Thằng thú siêu nhân gao. Để em theo thì chắc là đây rồi. Cười xong, cả đoàn mình di chuyển một cái đoạn khá là dài dưới nắng để lên thuyền. Xong rồi là lên thuyền là mình có nước uống chào mừng. Bánh trái thì quá trời luôn. Không ơi Tùng, hồi nãy em hỏi có trái sao cái đâu đống trái luôn rồi kìa. Một đống trái luôn. Ngồi tàu lướt trên mặt nước khoảng tầm 20 phút thì đoàn mình đã tới bãi biển Banana Beach. Vào trong bãi là cả đoàn mình thầu nguyên một cái dàn ghế bãi biển này luôn. Mình làm phè một chút rồi đi đầy nắng làm cameraman cho moi. Chị nhân viên bê nước dừa chào mừng ra. Uống ngọt ngon sướng người. Tỉnh táo rồi là anh em mình bắt đầu vui chơi thôi.
nhạc rồi mà cơ thể mình vẫn đang đắm chìm trong làn nước xanh mát. À tiện cho các bạn xem luôn mấy con nhím biển như mấy quả cầu đang nằm rải rác ở dưới đáy biển kìa. Cũng hên cái là số mình nó may, mình không dẫm phải tụi nó. Trước khi quay được mấy cái cảnh lặn dưới nước này thì mình đã phải vật lộn với cái mặt nạ đeo mấy lần. Kiểu mình dùng nó không quen ấy, xong mình cứ cắm mặt xuống nước là bị uống nước không à. Xong rồi sau vài lần là mình quyết định mình nín thở luôn và mình đeo cái đấy là để nhìn nữa chứ không để thở. Lên bờ nằm thư giãn ăn đậu phộng thì mình để ý thấy là khách du lịch ở đây chủ yếu là người Trung, Ấn với cả Tây, chứ mình chả thấy người Việt anh em mình đâu cả. 12 giờ thì đoàn mình ăn trưa tại cái nhà hàng cạnh đấy. Bàn ăn hôm nay thì cũng đơn giản. Bữa này có món mực chiên cũng ngon, tôm chiên sốt này siêu giòn và cực kỳ đậm đà. Cơ mà cái gà nướng BBQ này vẫn là cái món mà mình thích nhất. Ngon. Thôi thì mình cứ chill chill bữa cơm bãi biển, rồi ăn xong là mình sang bên cạnh tập gym bãi biển luôn. Loài đầu qua đi anh. Loài gì đây? Nghe tiếng kêu của anh Thỏ là các bạn cũng biết vì sao anh ấy là anh Thỏ rồi ha. Sau đấy thì ảnh dạy mình hát cải lương. Thì thời man lên giống thật dỗ nhà xe rực rỡ Để mai lên trốn thành đô nhà xe rực rỡ. Ôi, cái chỗ này nó lắc thế. Xong rồi đoàn mình được chị này tặng áo Banana Beach kỷ niệm. 13 giờ 48 đoàn mình tới chỗ thủy cung aquarium ngắm mấy con cá trong bể. Xong tự dưng là lòi ra cái anh gì đang hút cái gì ở dưới đáy ấy. Xong rồi cái con chim cánh cụt này lần đầu tiên mình thấy nó ngoài đời luôn. Còn cái con cá chuối này nhìn cái mặt dưới của nó cứ chuối hài làm sao ấy. Làm quả nhạc biển cả deep cho chúng mình cảm nhận nhé. Nghe cái nhạc này mình cảm giác nó phiêu quá và không muốn dừng lại một chút nào. Nhưng đã đến lúc rồi các bạn. 5 chị em siêu nhân mình chụp cái ảnh kỷ niệm. 4 anh em mình uống ly nước cuối cùng với nhau và 1, 2, 3, bye bye. dừng chút, đã đến cái lúc mình tiết lộ về cái đường dây chuyến đi miễn phí này của mình. Bắt đầu từ anh Hiển, anh xem YouTube của mình, anh rủ mình đi cà phê. Xong anh Hiển thì quen với chị Linh và chị Linh rủ anh Hiển đi Thái. Anh Hiển thì thấy mình đẹp trai nên có hỏi chị Linh là xem có cho trai đẹp đi được không. Thế là chị Linh đồng ý, thế là mình có cái video này. Cơ bản nó là như thế, còn mình đẹp trai hay là trai đẹp hay không thì mình không biết. Nhưng mà cảm ơn tất cả mọi người đã giúp em có một cái chuyến đi thật là tuyệt cả là vời. Chúc tất cả mọi người, chúc các bạn đang xem thật là nhiều sức khỏe và bình an. Và hẹn gặp mọi người trong video tiếp theo. Bye bye.